Lịch sử thú vị hơn em tưởng. Tập 1, tác giả Đỗ Cao Sang. Pháo đài Láng. Pháo đài ở Láng Thượng nằm trong quận Đống Đa, do người Pháp xây dựng để đàn áp dân ta, gồm 4 khẩu cao xạ, 75 ly cỡ nòng. Sau cách mạng tháng 8, vệ quốc Câu Thâu dùng vào 8 giờ tối 19 tháng 12 năm 1946, pháo đài Láng Thị Ai nổ rung trời hiệu lệnh. Thời Gác Sử còn ghi ngày Tàng Quốc kháng chiến và 9 năm Trường Kỳ. Chỉ ít lâu sau đó, pháo đài Láng bắn rơi một máy bay của Pháp, chiến tích để muôn đời. Chiến thắng đầu tiên ấy của binh chủng pháo binh đã đi vào lịch sử quân đội Việt Nam mình. Pháo đài vẫn đứng đó, pháo thủ xưa ở đâu? Thời gian như nước chảy, qua bao cuộc bể dâu,